chồng tôi kêu tôi uống sữa dôi ấy mà nhiều sữa. Phải Kêu có sữa gì ông dôi không nha. chịu. Giờ tôi uống cái sữa Ensure này. Giờ anh nói em có nhiều sữa thì nói gì cũng nghi đó phải không? Đừng có nhiều chuyện. Đó, 2 lần rồi theo giờ Yumi. Nói gì cũng phải có nhân chứng vật chứng chứ. Quấy. Phải không? Thảo. Không. Không. Lật lẹo. Lật lẹo. Lật lẹo. Sao? Bây giờ tôi nhiều sữa là nói gì nghi đó đúng không? Quýnh thằng ra thì thằng con bên rồi quýnh hết 2 thằng luôn. Sao? Có thể cho thức chịu chứ. Sao đặt lại ly lì đi. Phải nhiều là nhiều như thế nào chứ? Ủa? Nhiều thế nào? Miễn nó nhiều hơn là được rồi. Tự nhiều hơn. Nhiều là phải một ngày 400 ml rồi vậy. Ui vô. Vô. Chứ sao? Ủa mà bây giờ bắt đầu lái qua. Chứ nhiều Lái một qua. con uống không đủ, còn nhiều cái gì? Chuẩn bị lái qua chứ. Đâu, để tôi coi. Nếu mà nhiều cỡ 300 ml là nói gì nghe nói đúng không? Rồi, đấy.